Xin kính chào quý vị và các bạn của câu chuyện sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thói quen ăn nhiều loại gia vị thì vẫn luôn là một thói quen rất là truyền thống của người Việt chúng ta. Tuy nhiên các bạn có biết rằng là thói quen ăn nhiều gia vị thì luôn gắn liền với các loại bệnh tật, thậm chí là gây ra nhiều hậu quả khôn lường với sức khỏe của chúng ta và có thể làm suy giảm tuổi thọ nhanh chóng và đặc biệt nguy hiểm vào mùa đông. Mùa đông là thời gian nhiều người thường ăn những món khoái khẩu mà không cần phải suy nghĩ, bởi cơ thể phải tiêu hao năng lượng quá nhiều để giữ nhiệt. Thế nên những món lẩu, món nướng cũng tự động lên ngôi, thậm chí là có người ăn liên tục mấy ngày cũng được. Dù rất ngon nhưng đó cũng chính là nguyên nhân khiến bạn nạp quá nhiều muối vào trong cơ thể. Tại sao ăn nhiều muối lại gây hại hơn vào mùa đông? Muối là một gia vị có vai trò quan trọng đối với sức khỏe của mỗi người. Hàng ngày, lượng muối sẽ bị tiêu hao thông qua các hoạt động của cơ thể như là đi vệ sinh, nước mắt hay là tiết mồ hôi. Vậy nên việc bổ sung muối bằng con đường thực phẩm chính là phương pháp bù lại lượng muối đã mất đi. Ăn nhiều muối chính là nguyên nhân hàng đầu gây nên hàng tá bệnh nguy hiểm, nhất là bệnh tim mạch. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, mỗi người trưởng thành không nên ăn quá 5 gram muối hàng ngày. Tuy nhiên, chúng ta thường ăn vượt quá mức cho phép này. Nhất là vào mùa đông khi chúng ta ít vận động và mồ hôi sẽ không tiết ra, sẽ làm cơ thể giữ lại lượng muối, tăng nguy cơ mắc cao huyết áp và bệnh tim mạch. Chưa kể những người bị yếu tim cũng có thể bị suy tim do muối và nhiệt độ thấp. Bên cạnh đó, ăn nhiều muối cũng có thể gây nên những tác hại xuất hiện ngay lập tức. Thứ nhất là gây sưng phù mặt do cơ thể tích nước. Thứ hai là đầy hơi và khó chịu cho dạ dày, ợ nóng rát, gây khát nước liên tục. Thứ ba là ảnh hưởng trầm trọng đến vị giác, gây khô môi nặng vào mùa đông khô hanh. Thứ tư là sẽ làm bạn nổi mụn trứng cá nhiều hơn. Tiếp theo là có thể gây mất ngủ, đau tức ngực và yếu xương khớp. Như vậy là cần tránh ăn muối vào mùa đông để có thể bảo vệ sức khỏe lẫn nhan sắc. Muối không phải lúc nào cũng xấu bởi chúng đóng vai trò quan trọng cho sức khỏe tinh thần, giúp cơ thể hấp thu được một số chất dinh dưỡng. Tuy nhiên thứ gì nhiều quá cũng không tốt. Chúng ta cần hạn chế ăn muối lại trong mùa đông này để duy trì sức khỏe ổn định. Vậy nên hãy lưu ý ngay sau đây để có thể ăn muối mà không lo mắc bệnh, nhất là khi nấu ăn cho cả nhà. Thứ nhất là ăn ít thực phẩm chế biến sẵn. Tuy rất ngon và bắt mắt nhưng các loại thịt xông khói, xúc xích hay là đồ hộp đều chứa một lượng muối lớn để tẩm ướp nên ăn nhiều sẽ không tốt. Thậm chí, các loại bánh quy mặn hay là đồ đông lạnh cũng có thể khiến bạn nạp nhiều muối mà không hay biết, chưa kể là làm tăng nguy cơ mắc ung thư. Thực phẩm chế biến sẵn tuy ngon nhưng không nên ăn nhiều kẻo sinh bệnh. Vậy nên các chị em hãy cố gắng cắt giảm các loại thực phẩm này ra khỏi bữa cơm, mỗi tuần chỉ nên ăn từ 1 đến 2 lần là đủ. Nếu trong tình thế bắt buộc phải ăn, hãy mang ra vòi nước rửa nhiều lần để loại bỏ bớt muối. Hãy tăng cường ăn thêm loại rau xanh và những thực phẩm khác để hạn chế bớt khả năng gây hại của chúng. Thứ hai là hạn chế thêm muối khi nấu ăn. Một trong những cách đơn giản nhất giúp giảm muối chính là nấu ăn nhạt đi. Dù thêm nhiều muối sẽ làm món ăn đậm đà hơn, nhưng nó lại gây hại cho cơ thể. Chỉ cần nêm bớt muối lại khi nấu nướng, chị em sẽ giúp cả nhà phòng bệnh được hiệu quả hơn trong mùa đông. Tuy nhiên vẫn còn nhiều cách khác để làm bật hương vị của món ăn thay vì dùng muối. Với các món như là trứng chiên, súp hay cá thì hãy dùng tiêu đen để thay thế cho việc dùng muối. Bên cạnh đó bạn nên tự nấu nước xương hầm để hạn chế dùng hạt nêm hay là muối làm ngon cho món ăn. Thứ ba là lựa chọn những món ăn ít mặn khi ăn ở bên ngoài. Hầu hết những món ăn bên ngoài đều bị nêm rất là nhiều muối để cho ngon hơn. Vậy nên khi đi ăn nhà hàng hay là quán cà phê, hãy tinh tế lựa chọn cho bản thân những món ít muối. Có thể lấy ví dụ như là với món bánh mì, hamburger thì nên hạn chế dùng nhân có thịt nguội, phô mai, sốt nướng hay là xúc xích. Salad trộn thì nên ăn nguyên chất thay vì yêu cầu riêng nước sốt dùng kèm. Nên chọn cơm trắng thay vì cơm chiên, cố gắng ăn thêm nhiều rau sống để nhanh no mà không lo béo phì. Và cuối cùng là tuyệt đối không nên tự nêm gia vị vào món ăn mà chưa nếm thử trước. Đây là thói quen khó bỏ của một số người, vừa không cần thiết lại còn tăng nguy cơ mắc bệnh. Thưa quý vị và các bạn, hy vọng rằng là qua những chia sẻ trong clip thì quý vị có thể điều chỉnh thói quen ăn uống, đặc biệt là thói quen sử dụng muối hàng ngày. Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.